Hôm nay, chúng ta sẽ cùng phân tích các khía cạnh giữa người thành công và người thất bại, tại sao lại có sự khác nhau và đâu là nguyên nhân. Trong cuộc sống, khả năng tư duy đóng vai trò quyết định đến sự thành công hay thất bại. Sự khác biệt trong tư duy giữa người thất bại và người thành công là cách họ đối mặt với thất bại, thiết lập mục tiêu và nhìn nhận về bản thân. Người thành công thường có tư duy tích cực và linh hoạt, có khả năng vượt qua thách thức và đạt được mục tiêu, thường nhìn nhận thất bại là một cơ hội học hỏi. Họ không sợ thất bại, mà thay vào đó, sử dụng nó như một bước tiến để phát triển kiến thức và kinh nghiệm. Ngược lại, người thất bại thường có tư duy tiêu cực và hạn chế hay gặp khó khăn trong việc đối mặt với sự thất bại. Thường có xu hướng nhìn nhận thất bại là một bi kịch và chán nản, thậm chí có thể từ bỏ mục tiêu của mình. Người thành công còn thường xuyên thiết lập mục tiêu rõ ràng và có kế hoạch cụ thể để đạt được chúng. Họ có thể thậm chí chấp nhận những thách thức lớn và tìm kiếm cách vượt qua chúng bằng cách sáng tạo và linh hoạt. Họ thường có lòng tự tin, tin tưởng vào khả năng của mình và có tinh thần lạc quan. Ngược lại, người thất bại không có mục tiêu rõ ràng, hoặc nếu có, họ thiếu kế hoạch cụ thể để đạt được mục tiêu đó, nghi ngờ khả năng của mình và thường xuyên tự đặt ra những giới hạn không cần thiết. Tóm lại, sự khác nhau giữa tư duy của người thất bại và người thành công không chỉ nằm ở cách họ đối mặt với thất bại mà còn ở cách họ đặt ra và đạt được mục tiêu. Tư duy tích cực, sáng tạo và linh hoạt thường là những yếu tố quan trọng giúp người thành công vượt qua những thách thức và đạt được sự nghiệp lớn trong cuộc sống. Sau đây, chúng ta cùng phân tích rõ sự khác nhau giữa các khía cạnh của người thành công và người thất bại. 1. Tư duy đối mặt với thất bại. Người thất bại thường có xu hướng nhìn nhận thất bại như là một kết thúc, một dấu chấm hết. Họ có thể mất tinh thần và động lực khi gặp thất bại. Họ có thể chấp nhận nó như một kết quả không thể tránh khỏi và thậm chí từ bỏ mục tiêu của mình. Chẳng hạn, khi gặp một thất bại về sự nghiệp, họ có thể coi đó như là kết thúc sự nghiệp đó, thay vì nhìn nhận đây là cơ hội để học hỏi và phát triển. Họ có thể hạ thấp giá trị bản thân và mất lòng tự tin, trong khi một người thành công có thể coi mất việc là cơ hội để thay đổi hướng sự nghiệp, nắm bắt những kỹ năng mới, hoặc thậm chí bắt đầu doanh nghiệp riêng. Họ thường nhìn nhận thất bại như một bài học quan trọng. Họ tìm kiếm sự học hỏi từ mọi thất bại, sử dụng nó như một dịp để phát triển kỹ năng và kiến thức. Ví dụ như, nhà bác học Thomas Edison mất hàng nghìn lần trước khi tạo ra bóng đèn, nhưng ông nhìn nhận mỗi lần thất bại là một bước tiến hướng đến thành công. 2. Mục tiêu và kế hoạch. Người thành công thường đặt ra mục tiêu cụ thể và lập kế hoạch để đạt được chúng. Chẳng hạn, Elon Musk xác định mục tiêu về việc đưa con người đến sao Hỏa và thiết lập kế hoạch chi tiết để thực hiện. Họ biết rõ hướng đi của mình và sẵn sàng đối mặt với những thách thức lớn. Trái lại, người thất bại có thể không có mục tiêu rõ ràng, chỉ sống trong hiện tại mà không có kế hoạch chi tiết cho tương lai. Người thất bại có thể chỉ đặt ra mục tiêu chung chung như muốn thành công mà không có kế hoạch cụ thể để đạt được. Họ có thể bị lạc lõng và không biết bắt đầu từ đâu. Một doanh nhân thành công như Mark Zuckerberg đặt ra mục tiêu cụ thể như kết nối mọi người trên thế giới và lập kế hoạch chi tiết để phát triển Facebook, từ việc tìm đối tác đầu tiên đến chiến lược quảng cáo. 3. Tư duy về bản thân. Người thành công thường tỏ ra tự tin và tin tưởng vào khả năng của mình và có tinh thần lạc quan. Đó là Walt Disney đã từng chia sẻ về thất bại lớn nhất cuộc đời mình. Ông đã từng bị đuổi việc khỏi công ty chỉ vì họ nói rằng ông thiếu trí tưởng tượng và không có những ý tưởng tốt. Cứ thế thất bại này nối tiếp thất bại khác, và ông tổng cộng đã phải nhận 302 lời từ chối. Tất cả những nỗi thất vọng đó đến trước khi ông gom góp đủ tiền thành lập công ty Walt Disney, cái tên đình đám hiện nay. Người thành công họ nhìn nhận khả năng phát triển và không ngần ngại đối mặt với thách thức. Ngược lại, người thất bại có thể tự hạn chế và không tin vào khả năng bản thân, thường xuyên tự đặt ra những giới hạn không cần thiết. Nhưng họ có thể học được từ người thành công để thay đổi tư duy của mình. Như vậy sự khác biệt về tư duy giữa người thất bại và người thành công không chỉ là yếu tố cá nhân mà còn là yếu tố xác định đến hướng đi của cuộc sống. Việc nhìn nhận thất bại như một bài học, thiết lập mục tiêu cụ thể và tự tin vào khả năng bản thân có thể là chìa khóa mở cánh cửa cho một cuộc sống có ý nghĩa và đầy đủ thành công. Những dẫn chứng trên đã nhấn mạnh sự quan trọng của tư duy tích cực, linh hoạt và tự tin trong việc đạt được thành công. Đồng thời, chúng cũng cho thấy rằng sự khác biệt này không chỉ nằm ở khía cạnh tâm lý, mà còn ảnh hưởng đến cách mọi người tiếp cận mục tiêu và đối mặt với thách thức trong cuộc sống. Người thành công không chỉ nhìn nhận thất bại một cách tích cực mà còn có khả năng đặt ra mục tiêu rõ ràng và linh hoạt trong việc xử lý thách thức. Qua đó,
chúng ta đã thấy rõ sự khác nhau giữa người thành công và người thất bại. Nếu ai còn những suy nghĩ của người thất bại, hãy bắt đầu thay đổi ngay. Sự thành công sẽ đến với bạn trong thời gian gần nhất. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại.